Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức bánh niếp nè, với nhân hẹ ở bên trong. Bánh mềm mềm dẻo dẻo, ăn rất là ngon luôn mà nó không có ngán nữa. Ăn cái nhân nó có thịt nè, có hẹ mặn mặn thơm thơm. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình có gói bột niếp, thì cái bột này các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. Tiếp theo mình có đây 200g thịt nạc xay. Bên đây một cái củ sắn nhỏ. Hẹ thì mình dùng khoảng 1 nắm nha, các bạn tước nó ra xong rồi cái mình rửa cho nó sạch để cho nó ráo. Lá hẹ nhiều nhiều nó ngon. Nấm đông cô và nấm mèo 2 loại thì mình ngâm nước trước cho nó nở mềm. Thì chút nữa các bạn mới sắc cho nó dễ và cho vào nhân nó giòn giòn. Củ hành tím và tỏi chút nữa mình băm. Rồi sắc cái củ sắn nha. Củ sắn nếu mà có lớn quá thì các bạn dùng nửa củ thôi. Ở đây mình dùng cái củ này cũng nhỏ. Sắc lá xong rồi cái sắc lại hạt lựu cho nó đều đều vậy nè, thì khi mà cho vào trong nhân cái bánh của mình nó đều nó mới ngon. Lá hẹ cũng vậy luôn. Hẹ này thì nó thơm. Các bạn nào mà ăn không được hẹ thì mình thay thế bằng củ cà rốt với củ sắn thì phần nhân nó vẫn ngon nha. Hoặc là thêm lá bắp cải bắp cải trắng mình sắc nhỏ nhỏ vô thì nó vẫn giòn ngon luôn. Rồi cho hết qua bên. Rồi cái lấy cái phần nấm mèo mình bỏ vô mình sắc luôn. Ở trong kênh mình có bán thêm các đồ dùng nhà bếp nè, dao thớt cũng như là dụng cụ sinh hoạt hoặc là đồ dùng gia dụng, thì các bạn bấm vào đường link trong phần mô tả video mua ủng hộ mình ha. Băm sơ lại chút cho phần nhân này nó nhỏ nhỏ. Rồi cái mình để qua bên. Mình dùng một cái củ hành tím. Củ này cũng lớn nè, nên là một củ cũng vừa. Nếu mà không dùng củ hành tím và tỏi thì các bạn dùng hành tây. Rồi mình băm cho nó nhỏ nhỏ ra và để qua bên luôn. Bây giờ mình cho dầu vào trong chảo nha, để xào nhân. Rồi thêm phần hành tím và tỏi vô phi thơm trước một cái. Cái chảo này mình dùng thì cũng bền lắm các bạn, có 100 mấy mà xài rất là lâu, nó không có bị tróc cái lớp bám. Cho tiếp phần thịt vô để xào săn lên. Xào lửa lớn nha, nó không có bị ra nước. Tiếp theo là cho phần nấm đã sắc nhỏ cùng với củ sắn. Củ sắn hay là củ đậu, có nhiều bạn không biết củ sắn á, cho nên là hỏi là củ sắn là củ gì. Tiếp theo là lá hẹ, các bạn cho vô hết luôn ha. Rồi cái mình chuẩn bị gia vị để nêm nếm. Thì gia vị mình có là hạt nêm, đường, muối và một ít tiêu xay, trộn đều lên tất cả. Gia vị thì các bạn nêm vừa vừa thôi ha, cái bánh của mình nó mới ngon, thì cái bánh nó sẽ vừa ăn, mặn quá nó cũng không ngon đâu. Mình xào chút xíu là được rồi, tại vì bánh còn hấp nữa. Phần bột mình sẽ dùng hôm nay là 400g. Các bạn có thể dùng nhiều hơn tùy ý thích. Mình thêm vào một chút muối nữa cho bánh nó ngon. Cái lượng nước thì mình dùng ở đây 350ml nước ấm tay nhẹ nhẹ, không có cần phải sôi, hoặc là nước lọc bình thường cũng được ha. Tỷ lệ là 400g bột 350ml nước là mình thấy phần bột của mình nó vừa. Đó với cái bột niếp này nè. Tại vì bột niếp cái độ hút nước nó cũng không có nhiều đâu, nó sẽ có cái độ ẩm và nó dẻo hơn. Dùng nước ấm thì nó sẽ nhanh nở hơn là nước lọc. Cho vào trong này khoảng muỗng canh dầu ăn để cho phần bột của mình nó bóng mềm. Các bạn sẽ dùng tay mình nhồi nó cũng không có bị dính tay nữa. Bột nếp mà có dầu ăn thì mình thấy rất là dễ nhồi và nó cũng nhanh nở. Nhồi chút xíu cho nó dẻo, nó quyện lại thành khói ha. Bột lúc này vậy là nó vừa nè, nó không có quá khô đâu. Mình dùng những cái khuôn này 100ml, quét sơn lớp dầu để chống dính, tại vì bột nếp không có dầu sợ nó bị dính lắm. Khuôn này thì các bạn mua ở trong kênh mình cũng có bán, hoặc bạn dùng những cái chén nhỏ nhỏ mình hấp cũng được nữa. Rồi bây giờ mình sẽ lấy một cái phần bột nha. 100g thì tỷ lệ bột mình dùng ở đây là khoảng 70g, 30g nhân là nó vừa. Cho vô vậy đó là mình lắp nó lại, cái bánh của mình nó mới phủ đều nhân, cũng như là mình ăn nó không có ngán. Các bạn làm bột nhiều nó cũng dễ ngán ha.
mà nhân nhiều thì nó bị ló ra bên ngoài. Túm đều, lắc sơn lớp dầu áo ở bên ngoài cho nó đừng có bị dính. Cũng làm tương tự, cái phần bột này mình làm á, nó sẽ hơi ẩm mềm thì bánh của mình hấp để nguội nó không có cứng. Còn các bạn làm bột mà nó hơi khô quá đó thì khi để nguội bánh nó sẽ dễ cứng. Lắc lắc lớp dầu mỏng rồi cho vào bên khuôn. Làm xong hết rồi nè. Có những cái hẹ đó nó ló ra bên ngoài chút chút, mình thấy nó hấp dẫn con mắt hơn. Rồi bây giờ bắt sẵn nồi nước sôi ha, các bạn cho bánh vào mình hấp. Thường hấp bánh là mình bắt sẵn nước tính thời gian nó cũng dễ mà bánh nó cũng nhanh chín. Nước đã sôi thì mình hấp lửa trung bình khoảng 15 phút đối với cái khuôn bánh này nha. Đủ thời gian là bánh chín mình tắt bếp luôn. Các bạn thấy bột nó trong á là bánh nó chín nè. 100 gram thì 15 phút là vừa. Bánh chín thì các bạn chờ cho nó nguội bớt ha, mình ăn nó sẽ ngon. Bột nếp á, thì mình thấy để nguội nó sẽ dẻo ngon. Còn các bạn làm bột gạo á, thì mình có thể ăn nóng hoặc là ăn nguội gì cũng ngon hết. Bánh này là ăn không là hết sảy luôn, không có cần phải thêm gì nữa đâu. Có bột, có nhân và đặc biệt là nó có thêm cái mùi thơm từ lá hẹ đó. Ăn rất là hút luôn á. Bánh dẻo dẻo mềm mềm. Còn nếu mà các bạn muốn ăn cho no luôn ha thì mình thêm nước mắm chua ngọt, một ít rau thơm nè, hoặc là dưa leo nữa. Ăn một dĩa là no cả buổi. Bánh rất là dẻo nhưng mình cho cũng nhiều nữa, với đầy đủ cái tinh bột và dinh dưỡng thì trong cái món bánh này vừa no vừa ngon, lại chống ngán nữa. Hôm nào mà lười nấu cơm thì các bạn cứ làm món này cho cả nhà thưởng thức ha. Ngon dữ lắm, không hề bị ngán gì đâu. Thấy cũng không có khó nữa, chỉ cần trộn bột mình nắn bánh cho vào trong cái khuôn, hoặc là các bạn lót bên dưới miếng lá chuối mình hấp luôn ở trong cái sửng cũng được nữa. Cách nào cũng được. Cho khuôn thì lấy ra nó nhìn thấy nó bắt mắt, bánh nó cũng gọn gàng và hấp cũng không cần phải canh nhiệt. Còn các bạn làm hình tròn thì mình hấp lửa phải nhỏ nhỏ ha, xả hơi nước thì bánh nó mới không có bị nở phình. Mình kèm với một ít dưa leo nữa nè. Dưa leo giòn giòn kết hợp với bột dẻo dẻo. Bánh với bột nếp là mình thấy ăn ngon nhất luôn, dù là nhân mặn hay là nhân ngọt gì nó cũng ngon hết. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình, và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh Alo Trà Vinh ủng hộ mình nha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.